Ready? Okay, good evening everyone. Xin chào quý vị. We are halfway through our summer chanchi. Tôi đã đi khoảng còn một nửa đường của cái thiền thất mùa hè rồi. And so I'm running out of things to talk about. Thầy hết chuyện để mà nói rồi. Okay, so feel free to ask any questions that you might have. Có ai thắc mắc gì xin cứ thoải mái mà hỏi. One of the things that come to mind is I think we are very proud of what we own. Cái mà thầy mới nghĩ tới là ai cũng là quan trọng cái việc mình có. Yes? The kind of car we drive in California is the kind of car we drive. California này là cái loại xe cái gì lái. Whether it's a nice sports car or whatever. Houses we live in. Nhà cửa mình ở trong. Clothes we wear, áo quần mình mặc. So I remember someone asked the Buddha, so what is a supreme asset that we should have? Người ta mới hỏi Đức Phật là cái mà tài sản mà tối cao nhất mình có thể có là cái gì? 最好的、最高的财产是什么？ So what do you think? 给你nghĩ sao? Your mind? The microphone. What happened to the microphone? It's not working. It is working. You can't hear? You can hear now? Okay, sorry. So, what is the supreme asset you think? Anh quý vị nghĩ cái tài sản mà tối cao, tối thượng mà chúng ta có thể có là gì? What do you think it is? For Mr. Buffett, it is how many more billions he can own. Ông Buffett thì ông coi thì ông có bao nhiêu làm được bao nhiêu tiền. And at the 85 years old or plus, he still wants to make more. That's how important it is to him. Trên 85 tuổi rồi vẫn còn muốn làm thêm tiền. Chuyện quan trọng đối với cuộc đời ông như vậy. That's very important to his life. Miria, what's important to you? What kind of thing would you like to own? Would you feel most important in your life? Wisdom. What? Wisdom. Wisdom? Why you have to give the answer right away? You should be a list, you know. Tôi nói là trí huệ. Anything else? For those of us who do not feel wisdom is very important. Những người khác mà nghĩ là trí huệ không quan trọng. What's important to you? Xiao Qing,是什么? A job. Peaceful mind. Cuộc sống là tâm nó an lạc. Cô Quảng Ngân, cái gì nó quan trọng như kia Quảng Ngân? Nhà người đó, nhà cửa cái gì quan trọng nhất? Besides the houses, what's most important? And temples. Her dream is to have a lot of temples. Cái cô này là trước giờ là muốn có nhiều chùa. I don't know why, but she wants to have temples. Vì sao người Tài Nam thích có chùa? Kỳ cục. What's important? What's the supreme asset to you? Cái tài sản mà quan trọng nhất đối với quý vị là cái gì? Người coi là địa vị. Someone is something. Some people say it's a position, status and position, địa vị trong cuộc đời. Yes. Do you mean supreme position for now or in general for life? For life.
People ask, Buddha, you're the wisest man there is. Người ta nói là Đức Phật á, ngài là Đức Thế Tôn, là người có trí huệ. Thường là con trong cuộc đời con là phải có cái tài sản của cải. They say, I as a person, I must accrue assets and stuff, right? Thế hỏi bạch Đức Thế Tôn vậy cái tài sản gì mà tối cao nhất con nên có, con nên gây. So what is a supreme kind of asset should I have? Doesn't you never thought of it? Không ai nghĩ chuyện đó hả? Yeah. The asset is to have people around me who can show my flaws. Have people around you who can show your flaws? Huh? To become a better person. Show your flaws. She said her asset is people who will stick around and show her flaws. Cô nói là cái tài sản quan trọng đối với cô là có những cái người mà tùy tùng người xung quanh mà sẽ nêu ra những cái lỗi lầm của mình. Okay. I don't know. It sounds so bad. I don't know how to criticize it. Nghe nó điên quá. What if these people are crazy people? Well, I mean, good people. What these people, who know that you want to hear about your flaws, and they go and they tell you about your flaws, actually, it's just creating one thing after another. Hoặc có người ta nói là khi nghe cái cô này thích nghe thức là bị chỉ trích, thành suốt ngày chỉ trích cô hết chuyện này chuyện khác mà toàn chuyện đến trời dưới đất không ạ. So I have wise people, genuine people. Dream on. Tưởng tượng yes, cô Còn Ngân. Cái tài sản của mình nó thu xếp rồi đi về nhãn sanh. She said she wants to attain rebirth. This woman is so obsessed. Cái bà này chuyên muốn đòi vãng sanh. You still here, mà nên còn sống ở đây đâu có vãng sanh được. You're not, cái chuyện vãng sanh là chuyện possible. She says, I want to arrange my assets so that I can go to the Pure Land. Okay, and next one, yes. Can't remember, but I think it's for us right now. It's building blessing. Building blessings. That's the biggest asset. So when you're gone, you have. Okay, building your blessings. Okay. Người thì nói là muốn vãng sanh, người thì muốn xây thêm cái phước. Okay. Yes, Julie. Lots of children. Who will support you when you're older? Đẻ nhiều đứa ra để khi mình già nó nuôi mình. Yes. I'm not sure if I'm saying it right, but đại bi. Dạo gầm đại bí. My God, what is that? German? Huh? What is it? Dạo cộng đại bí. What is it? Huh? Gieo mầm đại bi. Gieo mầm đại bi. Thank you. Gieo mầm đại bi. She says, gieo mầm đại bi. Is she mean, right? Is that what you mean, right? Gieo mầm đại bi. Okay. Nghĩa là giàu cái lòng đại bi. Giàu lòng đại bi. Okay. Rich. Yeah, rich. In the mind of supreme Nazism. Giàu lòng đại bi. Great compassion, she said. Mind of great compassion. Cái lòng đại bi. Okay? I don't know. You know what the Buddha said? Big Đức Phật trả lời sao? It says his supreme asset is, you'd never guess. Cái tài sản mà tối thượng Đức Phật nói là
Good health, sức khỏe. What else? Think about it. What is the supreme asset that this? Would you think was supreme asset? What does it mean to you? Cái tài sản tối thượng, what does nghĩa là sao? Meaning the kind is the most invaluable asset you can have this lifetime. Yes. Cái tài sản tối thượng có nghĩa là thứ nhất là cái tài sản mà quý báu nhất mà quý vị có thể có cuộc đời này. You agree? The most invaluable thing you can own this life. Agree? Đúng không? Cái quý nhất cuộc đời, ngay cuộc đời này. And also the most invaluable thing you know future life. No? Và cái tài sản mình quý nhất mình có thể có đời sau. Yes? So what is it? What is the most precious thing for you to own right now, this lifetime, and in future lifetime? Cái gì mình có mà quý nhất có thể có kiếp này và kiếp sau. You know, you buy a car, it probably will depreciate next year. Okay, mua chiếc xe đương nhiên nó giảm số, it decreases in value. Nhà cửa in California increases in value. Nhà cửa in California thì nó tăng giá, except for temple, tùy mấy cái chùa nó sụt giá. Okay, what is that you can own that is most value to you now and in the future? Cái gì mà quý nhất mà quý vị có thể có giá trị nhất cho quý vị kiếp này và kiếp sau? Think about it. That's the meaning of the question. Yes. I don't know, maybe contentment. Trí túc. Yeah. Yeah, when you think about it, is this what's amazing? That people spend so much time and energy in their lives working hard and applying efforts, and they don't even know what's most important thing they can accrue. Instead of following blindly what the father and mother, what the professors, what the neighbors are saying, what's the most invaluable. Cái gì nghĩ lại cho coi cuộc đời nó là lắm. Mình bỏ biết bao nhiêu sức của mình ra theo cái lời của cha mẹ mình dạy, theo lời của thầy cô mình dạy, theo lời của những bạn bè mình dạy là cái gì quý nhất trong cuộc đời. Không hiểu là không hiểu là nên hiểu, nên chịu rõ ra có đúng là không đúng. What is it? Contentment? If you're content, what about next lifetime? This contentment could be more useful to you. Nên mình nói chuyện là mình vừa thỏa mãn kiếp sau, nhiều khi mình không thỏa mãn mới được. Sometimes it takes discontentment for you to work harder. No? Nhiều khi mình phải cần bất mãn mình mới làm việc nhiều hơn. Right? What is it? I used to think it's money, like Warren Buffett. Cứ thấy cái tưởng đồng tiền. And then I changed my mind, and then I thought it's about temple. Sau này mới nghĩ là chùa. And I realized the bigger the temple I have, the more headaches I have. Nên sau mới biết cái chùa nó lớn chừng nào, nó càng nhiều nhức đầu chừng ấy. Yes. Getting close. Mình thấy mình biết mình đang khổ. Okay. The problem with suffering is that next lifetime that you born in the heavens. Okay. Cái khổ, cái vấn đề của khổ như vậy, nếu quý vị nghĩ cái khổ là cái quan trọng, biết khổ đó, thi khổ là quan trọng nhất. Kiếp sau quý vị sinh lên quả trời đó, quý vị không biết khổ là gì hết đó. Next lifetime in heavens is no use to you. Because it's not possible for you to understand what suffering is. It's not possible in the heavens. Trên quả trời, quý vị không thể nào hiểu khổ là cái gì được hết. Không thể nào mường tượng được khổ là gì hết. You have no clue what suffering is. Quả trời nó khổ như vậy. That's why so much suffering in the heavens. You give up? Yes? Here?
to achieve enlightenment and gain access to the Pure Land? One thing only, you cannot ask it, you cannot claim it too. Ông đòi hai cái, vừa được giác ngộ, vừa được được tại Tây Phương Cực Lạc. You achieve enlightenment, why would you need to go to the Pure Land? Thứ nhất, nếu như quý vị mà đắc giác ngộ, quý vị đi Tây Phương Cực Lạc làm cái gì? Cô Quảng Ngân, nếu mà cô đắc giác ngộ kiếp này, có muốn đi Tây Phương Cực Lạc hay không? I ask for Yin who's obsessed about the Pure Land. If you attain enlightenment this lifetime, would you want to go to the Pure Land? Có muốn đi là không? She says she still want to go. Only because she doesn't know what enlightenment is yet. Tại cô chưa biết thì là giác ngộ là cái gì thôi. It turns out the Buddha says, the supreme asset is faith. Cái tài sản tối cao nhất là cái lòng tin. Faith. Xin. Lòng tin. Lòng tin. Có lòng tin á thì có cơ hội đi vãng sanh. If you have faith, you have a chance to go to the Pure Land. You have faith, you have a chance to become enlightened. Nếu quý vị có lòng tin, có cơ hội để mà đắc giác ngộ được. If you have faith, you can put an end to your suffering. Nếu như quý vị có lòng tin, có thể liễu cái khổ được. Agree? It turns out, by the way, someone said earlier, blessings. Very smart answer. Người khôn trả lời nó là phước. True. Blessings is one of the supreme assets. Blessings has so many things. Thì cái khổ đó, cái phước nó có nhiều loại lắm. Okay? It turns out, faith is one of the biggest blessings you can have. Sự thật đó, cái lòng tin đó là cái phước, những cái là phước, một cái là phước mà lớn nhất quý vị có thể có. Okay? In fact, I tell you this. Rồi cái chuyện khác thầy nói nghe, quý vị nghe. In this Dharma ending age, cái thời mạt pháp này, thưa quý vị, you need to have the proper faith in order to get out of this mess. Trong cái thời mạt pháp này, quý vị phải có lòng tin đúng và mới có thể thoát được cái khổ đau, mới liễu khổ được. Okay. To put an end to all suffering. To put an end to all suffering, you have to do two things. Muốn liễu cái khổ đó thì quý vị phải làm có hai cái chọn thôi, lựa chọn đó. Number one, you attain rebirth to the Pure Land. Quý vị vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. You put an end to all sufferings forever. Quý vị vãng sanh được thì mọi cái khổ nó sẽ vĩnh viễn nó được giải quyết, không bao giờ khổ nữa. You never know suffering. Actually, the very moment you're born to the Pure Land, thực ra thì ngay khi sát na quý vị sinh vào cõi Tây Phương Cực Lạc, open your eyes, mở mắt ra, you feel, wow, this is happiness. Mở mắt ra thấy, trời ơi sao mà sướng dữ vậy. Còn mở mắt ra thấy, ôi vàng. You open your eyes, gold, diamonds, kim cương, ngọc thạch, jade. So happy. Okay. Or some people, người khác mở mắt ra, food, kim chi,
Mới này, ủa, trời ơi, kim chi. Okay, I'll make some fasting. After fasting. After fasting. Hungry. For some of us, lychee. Ôi, khác này, cái lychee. Oh, by the way, those of you who just came tonight, please bring some lychee home. Okay, we have a lot of lychee. Please take some home with you. Chúng tôi mới được cho một mớ nhãn, thành mời cái gì đem lychee về nhà dùng nhé. Alright, so you go to Western Bliss Field and not only do you put an end to your suffering, but you feel so happy. Qua đó cũng phải là sướng dễ sợ. Okay, instantaneously, ngay lập tức. In order to go to the Pure Land, the first requirement is to have the right faith. Thực sự cái điều kiện đầu tiên mà quý vị muốn vãng sanh đó, là quý vị phải cần cái lòng tin. Some might say, có nhiều người hỏi, what if the people who don't have faith can attain rebirth? Có người trả lời, chẳng hạn như cái ông kia đó, là guy who do in the 49 days. Cái ông làm 49 ngày đó, cái miệng nói tôi tin, mà cái tâm thì không tin. The mouth says, I want to go to the Pure Land. The mind says, I want to stay here. Miệng thì nói là tôi muốn đi Tây Phương Cực Lạc. Tôi tin là tôi ở đây để tôi vui với vợ tôi đi đánh bài tiếp, uống rượu tiếp. Okay, go to the casino, gamble, drink, have fun. Như vậy đó. That is not having the proper faith. Như vậy có nghĩa là không có lòng tin. Agree? Mà tại sao ta tin? How could they go? Sao có lòng tin? Sao mà đi được? Or the externalist, hoặc một cái người đạo, người ngoại giáo, ngoại đạo. Người ta không có lòng tin. Clearly don't believe in Buddha. Họ không tin Phật. Clearly don't believe in the Pure Land, không tin có tịnh độ. How can they go? Sao họ đi được? And yet the Buddha says, yes, the externalists can go. Đức Phật nói những điều ngoại đạo vẫn đi được. Nghiện si ke vẫn đi được. The drug addicts can still go. Okay. How is that? Cô còn nghe? Thiện duyên, he says, good conditions. Okay. What kind of good conditions? Thiện duyên gì? Requirement for the rebirth of the Pure Land is very specific. You must have faith. Cái điều kiện vãng sanh rất rõ ràng. Quý vị cũng có lòng tin, không đi được. That's for sure. Không cách nào đi được. Yes, Peter. It's a blessings too. Yeah, faith is one of the highest form of blessing. Cái lòng tin thiệt ra quý vị có đủ phước rồi mới nó biến thành cái lòng tin. It turns out right, by the way, you must have enough blessings before you have faith. Để đủ cái phước rồi đó mới có được cái lòng tin. Chứ không phải phước là có lòng tin tự động đâu. Just because you have blessing doesn't mean you have faith. Okay? For example, ví dụ, you may have blessings, may have enough blessings so that you you know about the temple. Khi vì có phước để mà nghe tới cái chùa. So that you go there and you receive help from the temple. Tới đó để mà hưởng cái phước của chùa. Okay? But it doesn't mean that you have enough faith. Đâu có nghĩa cái vị có đủ lòng tin đâu. Chỉ tới để mà hưởng cái phước thôi. You just go there to enjoy your blessings from the temple. That's all. You get free lychee, ăn được trái vải miễn phí, you know, free vegetarian food, ăn đồ ăn tươi miễn phí đó. That's your blessings, by the way. Cái đó phước của quý vị. Doesn't mean you have faith. Chứ có nghĩa là quý vị có lòng tin. Yes? Yes. But the faith is kind of like
I will come here every day during chances to listen because I believe whatever. Mm-hmm. But then when it comes to the practice, like cross the leg when the pain is really bad, or you don't eat for like 3 days, and then Mister say, oh, it's a good thing to skip another. You don't eat for another day, but I'm like, your mind says like, no, I feel like I should eat. It's lack of faith, right? Lack of faith, that's correct. Oh. Not enough faith. Tôi nói là tin thiệt, nhưng được khi mà tới một lúc mà biểu ăn tiệc thực 3 ngày á, thì tôi khó chịu lắm. Tiệc thực 3 ngày xong thầy mới nói tiệc thêm ngày nữa đi, không được. Vậy có nghĩa tôi chưa đủ lòng tin. Đúng, chưa đủ lòng tin. Meaning you have faith up to a certain point and then stop short. Đủ lòng tin tới một mức nào đó thôi, xong ngừng lại. This happens by the way. Okay. That's in the second path. Đây là cái hiện tượng mà khi quý vị cái trường hợp thứ nhì, the second alternative. The second alternative to put an end to all your suffering is you become enlightened. Remember, number one is you go to the Pure Land. Okay, is put an end to all suffering immediately. Cái vì vãng sanh tới phương cực lạc là lập tức tất cả khổ nó liễu hết, ngay lập tức, all of it. Nghĩa là cố cái gì cái dễ sợ không? Vãng sanh được là không bao giờ còn khổ nữa. Never no suffering ever again. What happened when she disappears? She wanted me to talk about Pure Land and she disappears. Rồi cứ tới cứ khèo thì nói chuyện về vãng sanh cái phương cực lạc, mà khi mà nói một cái là bà bỏ qua đi. See that? So number one is you want to put an end to your suffering. Pure Land is the way to go. Okay. Anh là cái vị muốn mà liễu khổ, cái phương cực lạc là cái con đường quý vị phải chọn, một cái chọn rất quan trọng quý vị phải biết. Yes. It could be that he, for many lifetimes, previous lifetimes, he very cultivated. So that he believed in the Buddha. Right. Yes. So in his lifetime, but because his wife did say that, her husband always said that, being blind is so suffering. I think if one day we can go to a Pure Land, that's the best. And his wife said, you don't really do cultivate or go to temple, how can you go? It's very hard. It's true they have prior blessings. It is true. Cái ông này, ông già này, những cái ông the gentleman who we doing the finalizing of 49 days, it's true he has prior blessings. Otherwise, you wouldn't have a chance. Đương nhiên kiếp trước phải trồng nhiều phước lắm mới có thể có cơ hội pháp vãng sanh. It is true. To attain rebirth, you need to practice this Dharma door many lifetimes. Thực thật, quý vị muốn vãng sanh cần rất nhiều kiếp mới được vãng sanh. It takes many lifetimes before you attain rebirth. But it takes a certain kind of faith before you attain rebirth this lifetime. Thì sự thật thưa quý vị muốn vãng sanh kiếp này phải có đủ cái lòng tin mới được vãng sanh kiếp này. Còn nếu quý vị có lòng tin á, có nghĩa trong tương lai quý vị sẽ được vãng sanh. If you have faith, in the future you attain rebirth. Not necessarily this lifetime. Không có nghĩa là kiếp này quý vị được đâu. Trong tương lai quý vị sẽ được. You have. In the future you will. Okay? Is that clear? It's not that easy. Vãng sanh nó khó lắm. Faith takes many lifetimes to build. Cái lòng tin nó cần nhiều kiếp lắm. Nó mới được uốn đúc thành hình. It takes many lifetimes for faith to begin to take form. Okay? So the second alternative to put an end to suffering, cái trường hợp thứ nhì mà quý vị muốn liễu cái khổ đó, is to practice, là tu. You do chán chỉ, tu thiền thất in particular. Yes? Meaning 7 days. Có nghĩa là 7 ngày. All right? Because if you practice, when you cultivate, then you have a chance to put an end to suffering forever as well.
Nếu quý vị tu, quý vị cũng có cái cơ hội để mà liễu cái khổ luôn. Once you reach enlightenment, một khi quý vị đắc giác ngộ rồi, quý vị sẽ không còn khổ. If you reach enlightenment, you will never suffer again. So far, so good. Okay. So you see, we talk about going to Pure Land takes faith. Cái phần đó mình nói hồi nãy muốn đắc vãng sanh phải cần có cái lòng tin. Not only just faith, the proper kind of faith. Và không phải lòng tin không, mà là cái loại tin đúng mới có thể vãng sanh. Alright. What about enlightenment? Trường hợp thứ nhì, nếu quý vị mà tu để mà đắc giác ngộ, okay, the critical asset you must have in order to attain enlightenment is faith as well. Và quý vị muốn đắc giác ngộ cũng có cần một cái điều kiện rất quan trọng là cái lòng tin. Also faith, cũng là lòng tin, dễ sợ không? And if you don't have enough faith, nếu quý vị không đủ lòng tin, then you have to continue again in future lifetime. Nếu không đủ lòng tin thì trong tương lai phải tiếp tục tu to accrue more blessings, accrue more faith, để mà tích tập thêm phước, tích thêm lòng tin. And if it's not enough, you have to continue another lifetime. Nếu chưa đủ thì tiếp tục tu kiếp sau nữa, kiếp sau nữa, kiếp sau nữa. And when it's enough, become supreme asset, thì cái gì trở thành đủ rồi, trở thành ngoài là cái tài sản tối thượng. Then either you go to the Pure Land or you become enlightened. Khi như vậy, khi mà đủ rồi thì quý vị hoặc có thể cái duyên tới quý vị vãng sanh thế phương cực lạc, hoặc là quý vị đắc giác ngộ. That's why the Buddha said the supreme asset is faith. Vậy Đức Phật mới nói cái mà cái tài sản tối thượng là cái lòng tin. Because only through faith can you put an end to suffering. Also, tại vì chỉ có lòng tin mới giúp quý vị liễu được cái khổ. Yes. Because with inadequate faith, you will continue to suffer lifetime after lifetime after lifetime. Và nếu quý vị chưa đủ cái lòng tin, quý vị sẽ tiếp tục khổ kiếp này tới kiếp sau. Và phải cần tích tụ thêm lòng tin để mà khi nó đủ rồi sẽ liễu. Yes. So what can we do to grow faith? The Buddha didn't say anything. He just said, you have to have faith. That's all. He didn't tell me how. Hỏi bây giờ làm sao làm đủ lòng tin. It takes many lifetimes. Nó cần nhiều phước, nhiều kiếp. Yes. So would it be the other thing, like how you were saying, how he can go to this lifetime? For me personally, I think my sister been here for a long time with the master, and I know that before she tried to convince us about the feeling, we don't believe it. Until my mom passed away, and master did the 49 day for my mom, and after that I feel like a whole family, we hear of life change that especially my sister and my sister really have faith in the Pure Land. And I know that last year or so, my nephew passed away, and then the first thing they did is do the 49 days for him. Mm-hmm. Because it's lifetime. Mm-hmm. So suffering, like you don't know where you go. Mm-hmm. And they really believe in that. And then I think for us to be here, we really have blessing. And then for us to believe that, because not every temple that when they say 49 days, when you do the 49 days or that your descent will go to Pure Land. It's not. Because I remember that when my dad passed away, I used to go to this temple. They actually do like
they say that if they do the, like sort of like 49 days, the whole 9 yard, like when my dad passed away, there's so many like monks and nuns come and chant everything. Yes. And then after that, I remember the man in charge said, "Oh, your dad goes to Chile." I'm not confused. Your dad go with the Buddha. That's all I know. What did he say? What? At the end, what did he say? At the end, he say, "Oh, your dad go with the Buddha." He didn't say he went to the Pure Land. No. He doesn't know. He cannot say that unless he knows. Good, right? To me, for us, at least we did our best. That's how we all learn to say. Then he went with the Buddha. Yeah. It is true, you know that. You know what it means how he went to the Buddha? Chào Trinh. Tiếng nó tụng á. Huh? He went to the Buddha. What does it mean? It is a blanket true statement. Nói mà ông người đó là đi với Phật rồi, cái đó là đúng. Nó không bao giờ sai. It's never wrong. This is how we monks and nuns have learned to talk. Mấy người thích nói như vậy. Ồ, sau 49 ngày chúng ta làm rùm beng rồi á, về với Phật rồi. He went home to the Buddha. Đúng không? Right? You hear that? Về với Phật rồi, về cõi Phật rồi. He went to the Buddha's land. Phải không? Về cõi Phật là nghe đúng không? Về với Phật rồi, về cõi Phật rồi. Yes? Yeah, I think they want to hear this. And it is universally true. Khi mà nói mà về với Phật rồi về cõi Phật là hoàn toàn đúng. Còn nếu người sư mà dám nói về Tây Phương Cực Lạc á, mà không phải là đò đó nha. If the monk says he went to the Pure Land, he knows full well he doesn't know, he's not for sure, or he knows it's not true. For sure he doesn't know. If he says he went to the Pure Land, he's done. Xong. Hòa thượng là tiêu rồi đó. Và một người không, người sau phải tới nói như vậy. And then only for that person, next person that comes to the temple asks for help. Oh, he went to the Pure Land. Another seat for go to the house. Cái đó là thoát không được á. Làm mình chuyện như vậy là khỏi nói chuyện vãng sanh nữa luôn. If these monks nuns who talk like that, forget about going to the Pure Land. Đừng nói chuyện đi vãng sanh. Xuống đọa địa ngục. They'll fall to the hells. Guaranteed. So what we learn to say, thành ra mấy thầy mấy cô, monks and nuns, young monks and nuns should learn to say, he went to the Buddha's land, nói là về cõi Phật rồi, or he's now with the Buddha, bây giờ ông ở với Phật rồi. But don't ever say, if you don't know, he went to the Pure Land. Mà nếu mà quý vị không biết thì đừng bao giờ dám nói, nên nói là ông về Tây Phương Cực Lạc rồi. You don't say that. Okay? Children, you remember? Okay? Be careful. Okay? Why is it true? Tại sao đúng? Buddha is everywhere. Phật là Buddha is everywhere. Everywhere is Buddha's land. Phật ở khắp mọi nơi. Tầng hư không biến pháp giới để có Phật. You know, until the exhaustion, the empty space, to the end of time, you find Buddhas in Buddha's land. Khắp cái vũ trụ này toàn là Phật độ không. The Buddha's land is all over this universe. There's nowhere that's not a Buddha's land. Không có cái chỗ nào mà không phải là của Phật. Dễ sợ không? So for me to tell you he came home to the Buddha, it is so true. Nên thầy mà nói là ông này, cái người này về với Phật rồi, thì cái nó hoàn toàn đúng. He came home to the Buddha before he died, and after he died, it's the same thing. Trước khi ông chết, ông về với Phật rồi. Sau ông chết, chắc chắn sẽ về với Phật rồi. Ông vẫn hiểu. Well, you say, really? How amazing!
Ta nghe pháp rồi. I say that's why you speak Dharma, girls, boys and girls. You know, you have to choose your words carefully. Pháp nói cho đúng, mình không bị đọa địa ngục. Then you won't fall to the hell. But if you don't have enough faith, then you have to accrue more next lifetime. Để quý vị chưa đủ phước, chưa đủ đồng tin, thì kiếp sau thì thêm đồng tin này thì mới có cơ hội đắc giải thoát. Because faith is what brings you to liberation. Và cuối cùng cái lòng tin là cái mà khiến quý vị đắc được giải thoát, hoặc là đắc giác ngộ, hoặc là đi tới phương cực, hoặc là đi khỏi tịnh độ. So liberation, faith is the ticket, is the requirement, necessary requirement for you to attain liberation through enlightenment or going through healing. That's why the Buddha said faith is a supreme asset. Vì vậy Đức Phật mới nói là cái lòng tin là cái tài sản tối thượng của cuộc đời. Alright, here's what happens. Nó rõ hơn một tí cho quý vị nghe. Why do you need faith to become enlightened? Tại sao mà có lòng tin mới có thể đắc giác ngộ được? Yes. You don't faith, you don't cultivate. Khi có lòng tin không có tu. Okay. They have faith, but they don't cultivate. Mấy cái người có lòng tin nhé, cái người tin dễ sợ lắm. You ask them, they have faith. Absolutely. Tin là tin, đúng không? Thì tu là không tu à? But cultivation, no. Too much. Too much. You ask for too much, master. Ông thầy đòi hỏi quá đi. Thiền thất, come on, we're busy with our life. Thì giờ ai mà đi thiền thất? We have obligation. Chúng tôi có cái trách nhiệm của cuộc đời chúng tôi, sao mà đòi đi tu được, đúng không? Yeah. So you have faith, but it doesn't mean you cultivate. Lòng tin đúng có nghĩa là quý vị sẽ tu. What is cultivation, by the way? Tu nghĩa là sao? Is it chán chi? Có nghĩa thiền thất hả? No. Tu không phải là thiền thất. Mặt thở phào ra. Mày quá. Because if cultivation is chán chi, then we are all in trouble. Nếu như vậy tất cả mọi người đều là kẹt hết rồi. What is cultivation? Cultivation is the things you do in order to open your wisdom. Tu cái gì quý vị đang làm để mở trí huệ của mình. Đó là tu. That is cultivation. Or cultivation là phải tu như vậy. If you do it right, then the faith increases. Nếu quý vị làm đúng, tu đúng, thì tự động cái lòng tin nó tăng trưởng thêm. Make sense? It does not necessarily mean you must meditate. Có nghĩa quý vị phải thiền. Doesn't mean you have to recite Buddha's name. Không phải biết niệm Phật. Doesn't mean you have to do the hands and eyes. Không phải quý vị phải tu cái thủ nhãn đâu. Whatever you do, okay, that increases your faith, the proper faith. That's cultivation. Làm cái gì đó để phát cái lòng tin theo từng ngày nó cần tăng trưởng, thì cái đó mình là tu. Whereas a lot of people who cultivate, ngược lại có những người tu, they sit and meditate in the valley, high in the mountain. Những người có lòng tin, ta tu là ta
ngồi ta thiền ở trên dưới thung lũng, leo túa lên cái núi cao này ngồi thiền, rất là tinh tấn. Doesn't mean they have faith. Tôi nghĩ họ có lòng tin đó. They have faith in what? They have faith in themselves. Họ tin ở cái bản thân của mình. Doesn't mean they have faith in the Buddha. Tôi có nghĩa có tin Phật đâu. Because of that, they will not become enlightened. Vì vậy họ không được đắc giác. They have faith in themselves. Having faith in yourself is not enough. Cái vì lòng tin với cá nhân mình nó chưa đủ. Is that clear? Nghe hiểu không? Thành ra tu đâu có nghĩa là mình phải ngồi thiền nào đó. So therefore you must understand, must be clear in your head. Cultivation is not about doing chant, meditating, all those things. It's about whatever it takes to plant blessings. As you have more blessings, you have more faith. And tu có nghĩa cái gì phải trồng thêm phước. Và phước đúng tự động nó phát triển cái lòng tin. Còn trồng phước trật á, nó không phát triển lòng tin đâu. So you plant blessings and you plant the wrong kinds of blessings, it will not increase your faith. It only increases your ego. Trồng cái phước mà nó trật á, nó không phát thêm cái lòng tin, nhưng phát thêm là nó khiến cái bản ngã cái vị nó lớn hơn thôi. You plant more blessings, you make more money, cái vị có nhiều phước hơn, cái vị nhiều tiền hơn. You have more social status, cái vị có quyền thế hơn. Đâu có nghĩa cái vị có lòng tin đâu. Doesn't mean you have faith. You have faith in yourself only. Chỉ có tin với mình thôi, không tin ai nữa. The more money you have, the more power you have, the more you believe in yourself, no one else. Correct? Ông thầy cũng vậy đó. Càng có nhiều đệ tử, càng nhiều chùa càng to, càng nhiều tiền, thì càng tin mình nhiều hơn tin Phật nữa. Same thing with the money. The bigger temple we have, the more money we have, the more disciples we have, the more fame we have, we believe more now. So, now I'm so important. Now I am Buddhism. Bây giờ mới nghĩ mình là Phật giáo luôn. Yes? That's the wrong kind of blessing. Cái đó phước trật rồi. Yes. Is it possible to know the difference? Is it possible what? To know the difference. To know the difference? Yeah. Between what and what? Between having faith in yourself and having faith in Buddha. Is it possible to know? Có sự khác biệt giữa mình biết sự khác biệt giữa tin mình với tin Phật không? How do you know that you have faith in yourself, and how do you know you have faith in the Buddha? Sao quý vị biết là mình có lòng tin với mình có lòng tin với Phật? How do you know? Yes. The master asked to do something that I hate, and I choose to do it. Yes. So she said, yes, there's a way to know. Có cách để mà biết. What's one way to know? Một cách rất dễ nhất mà biết. One very simple way, surefire way to know that you have faith or not, để quý vị biết có lòng tin là không, is, and I thank you for the question. Câu hỏi rất là khôn ngoan. Yes, is what? Okay, we reached the point where, some of my disciples said, Master, you take too long to speak Dharma. And I will have to reveal to you my secret of speaking Dharma. I take a long time to warm you up. And then comes to the meat of the question. Thầy phải biết cái cách nó phát, thầy rất rõ ràng. Thầy bỏ thời giờ ra để thuyết phục quý vị tới lúc mà sắp chín rồi đó. Lúc đó mình bắt đầu. That's when I start monetizing xiên chuyện. Pay attention, please. This is a very important technique. This is the crux of the evening. Mới tới phần quan trọng rồi. How do you know? Bây giờ nó chín rồi đó, sắp tới.
You start exercising your fingers. Bắt đầu mình tập thể dục cái ngón tay mình. Yes. How do you know? How do you know? What's yeah? I mean, maybe that's the point. You have faith, but how do you know? It seems like a paradox. How do you have the right faith? Làm sao mình biết có đúng cái lòng tin? Làm sao mình biết được? Yes. You have faith in your advisor. Don't you hate it? Before I have a chance to monetize, it's given free. You should have a talk with these people, okay? We should work in a team, not as against each other. Nó pháp thầy trò mà nói cùng một cái pháp, không thể nói thọc gậy bánh xe nhau. You cannot, you know. The real test, a very simple test that never fails. Một cái loài mà cách mà quý vị biết mà không bao giờ nó sai hết. Okay. Is that the faith, the proper faith, is a faith in your good know advisor. Lòng tin là tin thiện tri thức. In Mahayana, it's so typical of Mahayana. Only Mahayana we talk about it. Đại thừa chúng ta nhấn mạnh cái chuyện này. Tin cái người thiện tri thức. You have to have faith in your good know advisor. Okay? Yes. What is the requirements for being a good knowing advisor? Is good knowing advisor always enlightened already, or like what is the requirement in a good knowing advisor? We don't talk about the qualifications for a good knowing advisor. We only talk about qualifications for you to become enlightened. Okay, how do you know? What if you want to become a good knowing advisor? How do you know? Yeah. I'm not answering that yet. It's not enough time. Vấn đề, okay, let's talk about tonight. Faith in good knowing advisor. Tôi nói về cái vận lòng tin thiện tri thức của quý vị. It's very important. That's Mahayana, Đại thừa. Because if you have faith in your good knowing advisor, you probably can get reborn to the pure life. Nói cách khác, quý vị có lòng tin thiện tri thức, quý vị có thể đắc được bản身. You have faith in your good knowing advisor, you also attain enlightenment. Quý vị tin thiện tri thức cũng có thể đắc được giác ngộ. That's why faith is the supreme asset. Vì vậy cái lòng tin mới là cái tài sản tối thượng. Supreme asset is none other than faith. Thành cái tài sản tối thượng không ngoài cái lòng tin. Okay? So, example earlier, okay? You have faith, you good advisor, you cultivate, mình tu, cultivation. Your good advisor tells you something, thầy thiện tri thức nó làm này, you do it. That's faith. Thầy dạy, làm theo. He teaches you, you do it. That's correct. That's faith. Right? He says, go to Chanchi. You go to Chanchi. Ngồi thiền đi, ngồi thiền. Go do dishes. Đi chùa phòng tắm đi. Đi chùa. Go. Thiền nó thoái lên. Thiền nó thoái lên. God is stinky. Nó hồi quá. Okay? But you still do it. That's faith. Yes? Eat. Ăn. That's easy. Fast. Tiệc thực. How long? Tiệc thực bao lâu? 3 days, 3 ngày. Okay, 3 ngày thì được. 3 days, I can do it. Comes day number 3. Fast some more. No!
tới ngày thứ ba con từ cực thêm không. What does it mean? Not enough faith. You have faith, but not enough. Có lòng tin nhưng chưa đủ. See that? Because of that, you won't become enlightened. Vì vậy, không được giác. Precisely. Same thing, giống như vậy. You want to về cái vãng sanh cũng vậy. Same thing with rebirth, the same exact thing. The good no advisor says, he says, I want to attain, I want to go to Pure Land. Tôi nói ông thầy nó con muốn đi vãng sanh. Okay, vãng sanh. And they give you instruction, nói làm gì làm. And that's the point. Rồi tới lúc mà cái vị mà lý do không vãng sanh được, tại lúc mà phải làm thì không chịu làm, nói không chịu làm. Okay, same exact thing. It's the lack of faith that stopped you from rebirth, that stopped you from getting enlightened. Và vì thiếu lòng tin thành cái vị không đắc được vãng sanh, vì thiếu lòng tin cái vị không đắc được giác ngộ. What happens during your practice khi quý vị tu? The one thing that's most scary, một cái mà nguy hiểm nhất, rất là đáng sợ, is yourself, là quý vị. You stop yourself from going to the Pure Land. Quý vị là người tự cản trở không cho mình đi theo cực cực lạc. You're the one who stops yourself from getting enlightened. Quý vị là người tự chặn mà lại không cho mình đắc giác. No one else. No one stops you. Không ai cản cái gì hết. You stop yourself. Tự cản trở đấy, tự chặn mình lại. It is most pronounced when you are alive. Cái chuyện lúc mà quý vị còn sống đó, cái chuyện mà tự chặn mới lại nó rất là thông thường, so commonplace. It is not as much easier to deal with that. You're stopping yourself after you die. Sau khi cái vị chết rồi đó, cái vị khó mà chặn mình lại đó. But when you're alive, it's so easy for you to stop yourself. Lúc quý vị còn sống đó, tự chặn mình hoài à. Thành ra nhiều khi cái pháp vãng sanh đặc biệt ở đó, tại vì sau quý vị chết rồi, khi còn sống mình có thể làm lơ, mình làm. This is what the beauty of the rebirth Dharma. Okay, as you are alive, while you're alive, you can do whatever you want. Doesn't matter. Còn sống làm quậy. But after you die, sau khi quý vị chết rồi, it's so much harder for you to stop yourself. Sau khi quý vị chết rồi, quý vị mất cái tự chủ rồi, thì khó mà cản trở mình đi vãng sanh. Thành cái Phật pháp mình có pháp 49 này nó tuyệt vời vì vậy. Cái đó là cái lúc đó là lúc mà tốt dễ nhất giúp quý vị đắc vãng sanh. Tại vì không còn chặn. Còn sống á, là muốn giúp quý vị dạy, quý vị đắc giác ngộ, quý vị tự chặn mình lấy. Mà chết á, thì chặn không được nữa. Còn sống á, tự chặn mình lại, không chịu đi vãng sanh. Mà chết rồi, chặn không được. This is so interesting about about the process. When you are alive and you practice, you do yourself consistently stop yourself from getting enlightened. No one else does, but you yourself stop. Don't blame on the demons, don't blame on the ghosts. Đừng có trách quỷ, đừng có trách ma. You yourself stop it. No one else. Không ai chặn được hết á. The demons are innocent. Cái ma nó vô tội. They're innocent, I assure you.
They're good people. Mà nó tốt lắm. The ghost, they're very good. Con quỷ nó rất là tốt. Nó may be a little bit ugly. Nó xấu một tí. So what? Maybe stink a little bit. Như cái nó hôi một tí. But they're not the one who stop you from your life. Họ không cản trở cái con đường tu của quý vị. You stop yourself. Ultimately, you want to stop yourself. Cuối cùng quý vị là cái người cản trở. Hard to believe. Khó tin hả? I know it's easy for all of you to blame the demons and the ghosts. Biết ai cũng quen cứ nói là phải cứ đừng có ma quỷ, tôi đã đắc giác ngộ rồi. It's not true. It's you who are the worst demon, the worst ghost. Quý vị là cái người ma mà tệ nhất, quý vị người là quỷ mà tệ nhất. Oh, people are excited. Yes. Cô con let's give her a chance. Cái người mà nó bệnh ha, mình kêu nó niệm Phật mà nó không có niệm, không ra cái thứ đó, mà tại sao mình chết á, nếu mà nói chết á thì nó 40 tiếng ngày đưa cái người đó đi giảng sanh, người đó nó đối phó làm sao? He says, what if they're alive? You tell them recite the Buddha, and says no. Go to the field. No, are you kidding? I'm happy here. I'm rich. I'm powerful. I have lots of wives. I'm the king. What would I want to feel like? I got everything I want. Lúc còn sống, tôi là vua, tôi là chúa, tôi có hoàng hậu đầy đủ hết, cung phi đầy đủ hết, tiền bạc đầy đủ hết. Tại sao đi làm cái gì? Khùng à? Nói ai mà nghe? Mà tại sao chết nói là nghe? So, but what happens after they die? After they die, they are no longer kings. They no longer have money. Sau khi họ chết rồi, họ thấy là họ không còn tiền nữa. They no longer have love. Không còn tình yêu nữa. That's why you can talk to them. Đó mới khuyến họ mới nghe. Còn bây giờ nói nghe, right now you fool yourself. Cái gì quá tự tin nói. That's why. Vì vậy. Yes, second question. I found out something interesting when I started fasting today. I can normally sleep well. I wake up like 5 times every night. As soon as I decide to fast, after I have good dinner, so every day is the same. I decide I'm going to fast, I can sleep every single time. Cô này cô nói thường ngủ là con quỷ nó quấy rầy cả đêm mà. Cái quấy rầy nó làm nó ngủ không yên thân. Rồi lần này cô quyết định ăn buổi tối cho nó ngon nên ăn đầy đủ. She stuffed herself last night to make sure that for the next 3 days there's no food that we serve at the temple she has not tasted yet. Cô tối hôm qua cô ăn vậy đó, ăn hết tất cả những đồ ăn trong chùa để chắc chắn trong 3 ngày liên tiếp này không có đồ ăn gì mà cô chưa ăn hết. And then she went to bed, xong đi ngủ. And lo and behold, the ghost is so satiated. So, oh, I'm happy the next 3 nights. Con quỷ nó mừng quá, nó ăn no quá. Thôi ngủ cho nó giấc cho nó đã. And the ghost says, I'm gonna have a good night's sleep too. Every single time? It's the last time too when I start fasting. Like I don't have any problem sleeping. Okay, then what you do? Just for experimentation, you try to do 3 days, right? Do 4 days, you see on the 4th night. See, I rest my case. This woman here has inadequate faith. Mình cô thầy khoe, thầy nói bây giờ cô thử như vậy này. Cô thử là cái tu 3 ngày xong rồi đêm thứ 3 mình quyết định mình tiếp tục thêm đêm thử không quỷ nó phản ứng ra sao. Nó không được. Rõ ràng là thiếu lòng tin. See? So what is the answer to the question? How do you know I have faith in yourself? Or is it the right kind of faith? Sao biết cái này có lòng tin đúng? The faith is
manifests itself through the faith in your good knowledge, advices, instruction. You have faith in it or not? Có tin cái lời thiện tri thức dạy là không? Okay? That's what the ultimate test is, that when your teacher gives you instruction, do you execute or you say no or not? Khi mà thiền tri thức dạy, có làm không làm thôi. That's the ultimate test of faith. Cái đó là cái thử thách cuối cùng của cái lòng tin, quan trọng nhất của lòng tin. That's when you're alive. Lúc con gì còn sống là như vậy. But after you die, sau khi vị chết rồi đó, then it's much easier to persuade you, because you'll be in dire strait. Sau khi quý vị chết rồi, quý vị khổ dễ sợ. Khi đang khổ, thành khuyên quý vị dễ hơn. When you're suffering, it's much easier to advise you. When you're not suffering, you don't listen. Quý vị không thấy khổ, quý vị nghe lời. Sounds familiar? Does it ring a bell? If you are so happy right now, you have money, you have love, you have more money coming, you have more love coming, why would you want to listen to anyone? Bây giờ quý vị có tiền, quý vị có tình thương, có đầy đủ hết, và càng có thêm tiền nữa, càng có thêm tình thương nữa. Có nhiều tiền càng có thêm tình thương, đương nhiên rồi. Thì tại sao quý vị nghe ai làm cái gì? That's the problem. The people who are alive do not want to change unless they suffer. Cái người còn sống đó, không thay đổi trừ khi họ thấy khổ. And that's why the Buddha says, it's very difficult to practice when you're happy, when you're rich. And Đức Phật mới nói, rất là khó tu nếu như quý vị giàu có, quý vị đang hạnh phúc, không thể nào tu được. It's not possible for you to cultivate. Forget it. Mấy người đó mình làm ngơ hết. Chịu. They don't need it. They don't need to cultivate. Họ đâu cần tu đâu. Yes. So when a person is richer and happier and have more things than cultivate, have more blessing too? It's not possible for them to cultivate when they're rich and they're happy. It's not possible. Sự thật cái gì mà giàu có, cái gì đầy đủ, cái gì đâu cần tu làm cái gì. Okay, so here's what happens when you're alive. Quý vị còn sống, when you're rich and you have the things that are important to you, you will not cultivate. Nên quý vị khi mà còn sống, có đầy đủ điều kiện, có đầy đủ cuộc sống sung túc, đầy đủ sung mãn, quý vị không tu được đâu. It's not possible for you to cultivate. Okay, and those who cultivate, usually they have something that is lacking in their lives. Những người tu được tại trong cuộc đời họ có cái gì nó thiếu thốn, họ mới tu. They suffer. That's why they want to put an end to it. Họ khổ, họ thấy cái khổ, họ mới chịu tu. Okay? Agree, disagree. Quý vị đồng ý là không đồng ý? And that's one of the tests in the application. What suffering do you have? Là người xuất gia đó, người muốn tu đó, người hỏi trong cái đơn hỏi là cuộc đời thấy cái khổ gì chưa? Cái khổ lớn nhất của cuộc đời cái gì là cái gì? What is the biggest suffering you ever experienced in your entire life? What is it? Okay. Until you know real suffering, you have no motivation to cultivate. Trừ khi quý vị thực sự thấy cái khổ, quý vị không chịu tu đâu. All right. So those of you who decided to cultivate in order to become enlightened, những cái người mà tu, quyết định phát tâm tu để mà đắc giác ngộ để liễu khổ,
to put an end to this suffering right now. Khổ quá là muốn liễu cái khổ. Okay? Not only your suffering, but all the suffering as well. Không phải riêng cái khổ quý vị không. Có nhiều người, cái tâm người ta hay lắm. Người ta thấy cái khổ, thấy người ta khổ quá. Nó còn quan trọng cái khổ của họ. Some of these people, they say that all their suffering is so much worse than theirs, is that they want to put an end to their suffering. Họ phát cái tâm muốn liễu cái khổ người khác. Yes, and cultivate, họ tu. And the one thing that stops these people from enlightenment, những cái người mà phát tâm tu rồi, these people have conditions are right, những cái này cái điều kiện nó đầy đủ hết rồi để mà tu. Okay, and they practice, they practice vigorously, and the one thing that stops them short is themselves. Và những người đó, cái cản trở cuối cùng của họ là chính bản thân họ cả. Không ai hết, no one else. That's the majority of the cases is like that. Đại đa số những cái trường hợp là như vậy. Because the one thing, one common thing, one prevalent thing, chuyện rất là thông thường, is the one thing that stops them is, cái lý do mà họ tự cản trở là cái gì? Anyone knows? Có ai biết không? There are a few. I'll give you one. The other two. Huh? Chị đoán được không? Lack of blessings, lack of faith. Đúng. Đều cái vì thiếu lòng tin, vì thiếu cái phước đó, nó lộ ra một cái loại này. Because of lack of faith, lack of blessing, it manifests in this form. Yes. I think it's fear. Sợ. Okay, one more. Shut. Talk to her. Now. Tôi tính để dành để làm tiền. I was trying to monetize. That's the first thing I would monetize after this first freebie. That's the next thing I will monetize. Master, that's the side effect of fasting. She's on the 4th day of fasting. That's correct. Fear is what stops you. Cái đầu tiên là sợ. Okay. That's the only freebie tonight. Cái đó là miễn phí tôi hôm nay. You want to hear more? Huh? Be flexible. We are very flexible. Pháp là phải uyển chuyển. Yes? Fear. It's one thing that stops you is fear. Yes. Yes, it's ego. Yes. Ego manifests itself as fear. Bản ngã nó sợ. The ego is afraid. What kind of fear in particular? Sợ cái gì quý vị biết không? Hurt ourselves. Fear to hurt ourselves. Fear to get hurt. Sợ bị thương. Fear to lose everything you have. Sợ mất hết tất cả gì mình có. Does it ring a bell?
Nghe quen thuộc không? You're afraid to lose everything you work so hard to have so far. Sợ mất hết tất cả cái gì mình có. Đó, đúng không? Fear of, sợ gì nữa? Fear the unknown, precisely, sợ cái mình không biết. Yeah, Master talk about, reincarnation, but really, I don't see it yet. Nói về chuyện luân hồi, nói chuyện tương lạc, sao mà chắc được? Đâu biết nó là gì đâu. Fear of what? Sợ gì nữa? Fear to be taken advantage, bị ông thầy lợi dụng. Fear that your good no advisor is ripping you off. Mấy người giàu, only the rich ones would be laughing at this. Yes? Fear of what? Sợ gì nữa? Of difficulty, sợ khó khăn, not so much. Fear of all sorts of things. Uncertainty. Fear of? Fear of failure? No. Thất bại. Pain? Sự đau. What? Losing control. A control freak right there. Mất tự chủ. That's correct. Fear of losing control. That's correct. Sợ mất tự chủ. Who's not a control freak? Giơ tay coi. Ai không người là không qua là mình là ham tự chủ. See? You fear to lose it. Mất cái tự chủ mình đi. Yes? Fear of losing control over your children. Yes? What else? Come on, let's have it. Exactly. Sợ chết. You all chickens. I look at you, chickens. Cái những cái vị toàn là gà, là vịt không. Tại sao chết dễ sợ? You're afraid of death. Aren't you? Có đúng không? Có ai không sợ chết giơ tay coi. Không tin. I don't believe her. He's not afraid of death. Jesus came back from Disneyland. Doesn't matter to you anymore. Fear of death. No, answers. Fear answers. Yeah. Oh, what do you fear? What do you fear, boy? Your mom doesn't love you anymore? Yeah, no, I Minecraft. No, I'm fear of getting hurt. Fear of getting hurt. That's correct. Getting hurt actually is a precursor to death. Yeah, you suffer. Fear of death is so innate in all of us. Cái việc sinh ra là sợ chết ngay lập tức. As soon as you're born, you're afraid to die instinctively. Yes? Đúng không? Ai cũng sợ chết, trừ cô còn ngân, except for Bùi Dĩ. This fear here is what stops you from doing. Cái sợ phải khiến quý vị nó cản quý vị. Because in Chan school, trong cái thiền tông, you practice Chan, quý vị tu thiền. Practicing Chan is like climbing up a 100-foot pole. Các tổ sư cho cái ví dụ, mình tu thiền giống như mình trèo cái sào 100 trượng. 100-foot pole. Trèo đấy. Sliding away. Trèo tuột, ngày đêm như trèo. Đời kiếp trèo tuột. Day after day, you keep on sliding down.
lifetime after lifetime, you keep on sliding down. Every time you practice chant, that's what happens. Mỗi lần tu thiền là như vậy đó, giống trèo cái sào, nó trượt khỏi. So far so good. You work so hard. Nghe cho kỹ, cái thiền là vậy đó. Nó khổ chứ sao? It's so difficult. Rất là khó. You keep sliding. And you will find one day you make it up to the top 100-foot pole. Rồi cuối cùng một ngày, một kiếp nào đó, cái vị treo được tuốt lên cái đỉnh 100 trượng. And what happened? Chị xảy ra. You say, Rồi cái la hét ôm sòm, tạc răng, túi là tạc răng. And then what? Chị xảy ra nữa. And then what happens after that? Francis is so pessimistic. Cái cô này coi như cô bị đuốc dễ sợ. Cô nói cô nhảy xuống cái đụng cái cây, hút đầu cái cây. No. My God, you guys so ignorant. Cái gì con nhiều dốt dễ sợ luôn. What happened? Yes. Go back down. How unimaginative. Yes, sir. You look up and see another 100 feet. Go another 100 feet. Trèo tiếp. No, it's only 100-foot pole. 100 trượng. That's it. It's so hard. That 100-foot pole. Okay, it's so hard to climb up there. Trèo nó khó, rồi lên tuốt đỉnh rồi. Get up there and then what happens? You good no advisor immediately appears next to you. Lúc leo lên cái đỉnh cái 100 trượng rồi, cái top ở 100 trượng, cái đỉnh ở 100 trượng rồi, cái thiền biết cái hiền ra. He says, từ lúc đó thiền tư tức mới hiện ra, nó này nhảy đi con, nhảy đi, jump boy. Seriously. And then chuyện xảy ra, and then what happened? Chuyện xảy ra immediately, ngay lập tức. What happens in your mind? Chuyện xảy ra lập tức, ngay cái hiện diện xảy ra trong cái tâm quý vị. Yeah, this image, this your life story flashes in front of you. Cái cuộc đời quý vị nó hiện ra trước mặt quý vị, cái từ nhỏ tới lớn luôn. From you young until then, từ lúc trẻ thời thơ ấu tới lúc đó luôn. Nó hiện ra hết, nó kể nhớ này. You remember everything. Yes, Joseph. And then see your mommy. Yes, that's right. How your mommy loved you. Go there, my baby. Mommy loves you. I love you. I love you. I love you. Yeah. And so your life flashes in front of you. Okay. Okay. Explain this is Xiaoqing. This is very Americanized. The Chinese folklore doesn't have this. Cái này bên cái thiền tông người Trung Hoa không có, thành ra phải nói nhờ cô dịch tiếng Anh này cô nghe cho rõ. She's Chinese. She's used to the Chinese interpretation. This is American chant. Cái này là cái thiền của xứ Bỉ. So what happened is life flashes in front of you, and including this clip. Okay, it's just like watching video, giống như quay CD vậy đó. Giống như có một cái khúc phim này. Master YongHua sitting there explaining to you. Thầy Định Hoa đang nói pháp cái vị nghe. He says very clearly. He says, when you depressed, cái vị mà chán đời đó, you know, a lot of people go to the Golden Gate.
Nhưng mà những người đó tới cái cầu Golden Gate, cái cầu đỏ đỏ San Francisco, they climb up to the top of the fence, leo lên cái đó, stand up there on top, đứng, gió thổi phu phu phu, and wind blowing at you. Okay. And someone whispers in the ears, có người nói thì thào lỗ tai, jump. Thì có cái người đang thì thào lỗ tai nó là nhảy đi. And Master YongHua says, you know who that is? Thầy nói nó biết ai đó không? Con quỷ đó. It's a ghost. The Golden Gate Bridge. Con quỷ nó sống ở Golden Gate ấy. Cái cầu Golden Gate đó. Nó phải nói cái gì nhảy xuống chết đó, nó mới thoát được. These ghosts, we have to get you to jump off the cliff and kill yourself before they escape the ghost condition. That's why it happens. You don't believe me? Go to the Golden Gate Bridge and see what happens. Just climb up there, you're about to jump. You have jump. You'll be happier. Jump. So remember this clip. It says Master YongHua says, when you're about to jump, it's because the ghost first person here. Thành lúc đó nhớ sực lại cái lời thầy Vĩnh Hóa giảng là lúc còn nghe một con quỷ nó bên đầu tai nó nhảy đi. So look, that's what at a very precise moment you're on top of the 100-foot pole, and all you hear is jump. What you gonna do? Never. Có cái gì ôm chặt cái sào đi. Nó bị ôm chặt cái sào chứ mới nhảy. Because in Chan teaching, trong cái thiền tông, it is that practicing Chan, tu thiền giống như trèo cái sào 100 trượng, climb up there, 100-foot pole. Trèo cái sào 100 trượng nó cao vút thò đò, nó tuột lên tuột xuống, trèo cực lên nó được rồi, tuốt nó ngồi yên nó rồi, trên đỉnh rồi, thì phải bước vào không trung. Then you have to step into empty space. Okay? That's Chan. Tu thiền như vậy. You step into empty space. Then, Sarah, what happens? Then what happens? You become a ghost. Trở thành quỷ. Isn't it cool? You're liberated from your human body. Julie is not impressed. Something missing here. After all this work, I become a ghost. Cực khổ biết qua nhân kiếp rồi cô trở thành con quỷ. You step into empty space. It's not like Joseph. Joseph would say, cái cầu Joseph chắc chắn giơ cái chân ra nhử coi thử nó là sao. No, Joseph, at that point in time, what do you do? Mình ung dung mình bước vào. You calmly and stately take a step forward. And chuyện gì xảy ra? What happened? Anyone?
At that time, yes, Joseph. You jump, yeah. Yeah, you don't have to jump. Actually, you step into empty space. You take one more step. You climb up. Well in, okay? Okay? You get up there, and then you look at the empty, you look at no one else to go, and you take a step. And what happens? Come on. You know. You forgot? You quên rồi hả? Your first reaction when you're up there, once you're up there, Mireya, and say, wow, I made it. I made it. Okay? I made it. I got it. Tại vì cái phản ứng đầu tiên quý vị tới khi quý vị trèo lên cái sào đó rồi, quý vị rất là hãnh diện đó. Thầy giỏi quá. Hay quá, hay quá. Hay quá. And then, unbeknownst to you, I'm telling you what's going to happen next. Your good advisor image appears in your mind. It says, Ciao, Mireya. Đó, cái hình cái hình ảnh của cái vị hiện cái thức cái gì nó hiện trong óc cái gì nói. Okay, so remember you're like this, and you say, ciao, ciao, and you say, no way, really? Are you for real? Are you Master YongHua? Are you a ghost? Tôi hỏi trước. Thầy hả? Phải thầy không thầy? Hay là con quỷ? Is that you, Master YongHua? Or is it, are you the ghost? And so what do you do? Lúc đó làm cái gì? You have to make sure it's me, no one else, okay? Nó phải làm chắc là thầy phải ai cũng quỷ. Okay. And you want to know how to do it? Is that the signal? So we know that's you? Yeah, you can tell. Yeah. When you get there, only I would do this. Lúc đó khi nhận được thầy một cách lúc đó, phải thầy không thầy? Yeah, I wouldn't say anything. I just move my fingers. The transaction is, taken place. Mình giải quyết giấy tờ xong chứ, and then it's still, and then what happens? You take a step, look at what happens. What happens? Chuyện gì xảy ra? Empty space. It's broken. Hư không nó bể nát, biến. Empty space is destroyed. And that's how you become enlightened. Đó quý vị trở thành giác ngộ. See how difficult it is? Vì thế nó khó dễ sợ. Because at that point in time, remember, the whole trip is that, really? Really? Is it for real? Is it for real? And you get over there, and then you say, my God, after all this hard work, I have to kill myself? And that final thing that stops you is the fear of death. Cực khổ biết bao nhiêu kiếp nó trèo được cái đỉnh đó rồi. Còn cuối cùng, tôi hỏi, còn sợ chết đó là không? Dám là không? Dễ sợ không? See how tough it is? So finally, it's the fear of death that's not. Sợ chết là nó cạn. That's why much easier to go to the field and bởi vì
đi qua Tây phương cực lạc nó dễ hơn nhiều. A lot easier to go for rebirth than to attain enlightenment. Qua Tây phương cực lạc nó dễ hơn là đắc giác còn nhiều. Giác còn khó nhiều. It's so difficult. Okay? But when you go to the Pure Land, lúc quý vị tới Tây phương cực lạc, okay? Then you will have no more suffering. Qua bên kia nó không còn khổ. When you cultivate, quý vị tu, every day will be a happy day. Mỗi ngày sung sướng như vậy. Every day is a happy day. You know, you have no affliction whatsoever. Không có một phiền nào. Sướng như vậy. You practice, tu. Okay. Until one day you become a Buddha. Ngày nào đó quý vị trở thành Phật. Okay. And it turns out over there, you don't have to face these difficult tests. Bên kia quý vị cũng cần gặp những cái thử thách nó khó như vậy. The test inside our world is very, very difficult. Cái cõi Ta Bà này thử thách nó khó, dễ sợ lắm. Ngài Thích Ca ngài A Di Đà Phật nó rất là từ bi, không có thử thách cái gì đâu. Amitabha Buddha is very kind and compassionate. He doesn't throw difficult tests at you. Not necessary. Không cần gặp những thử thách như vậy. Is that clear? Nghe rõ ràng không? This is the nature of the existence in our world. Cái cõi Ta Bà này như vậy. Những thử thách nó toàn là những cái khó khăn không. We have so many obstructions, difficulties. In a Pure Land, no such thing. Bên kia nó smooth sailing. Đi sẽ tới quả vị Phật. And that's why it's one of the best things you can do for the people you love. And đó, cái cõi Tây phương cực lạc là một cái cõi mà quý hóa nhất mà quý vị có thể có, giúp những cái người thân yêu mình tới. Because they can't cultivate, họ tu không nổi. The people you love can't cultivate. They don't even do chant, họ đâu có do thiền. They don't even recite the Buddha's name, họ đâu có niệm Phật đâu. They don't have faith, không có niềm tin. How can they go there? Làm sao họ đi được? How? Faith, vow and practice. Muốn đi đó phải có lòng tin, nguyện và hành. You have faith, you make a vow to go there, and you practice in order to go there. Mình phát lòng tin, phát cái nguyện đi, và cần làm cái gì tu để đủ phước mới đi được. So you have to have faith in it. You make a vow to go there. It's critical, and then you have to do something to generate blessings to go there. Yes, but what if your parents don't believe it? Như đều lỡ cha mẹ mình không tin sao? Or what if they don't have enough faith, hoặc là nhiều tin không đủ? Remember, it takes many lifetimes for the faith to accrue. Phải kiếp nọ, càng ngày cái lòng tin nó càng mạnh hơn được, mới đủ. Faith is faith, but it's more prevalent. It's not that people don't have faith, không phải là người tin pháp môn tịnh độ không có lòng tin. Họ có lòng tin nhưng đều không đủ lòng tin. That they have a lot of faith but not enough faith. That's why they will attain rebirth. Vì có lòng tin nhưng đều không đủ lòng tin, thành chưa vãng sanh được. That's why they cannot attain rebirth yet. Is that clear? Does it make sense to you? Có lý là không có lý? So what happened to them if they don't have faith? Không có faith, lòng tin thì sao bây giờ? What happened? How can they go? Sao họ đi bây giờ? How? Sao?
Well, you say, well, go in the reincarnation wheel. Serves some right. Đáng kiếp. Nó lội qua lội lại cho nó quen. Anyone else? How? Sao? How? Transfer blessings. Transfer blessings. Hồi hướng công đức. In faith. Whose faith is it? Cái lòng tin đó, tin của ai? Why is it people don't explain this? Sao không ai giảng những cái chuyện này? Whose faith is it? Tin của ai? Doesn't matter. The Buddha doesn't discriminate. Quý vị nghe không? See, you guys are so... It's annoying. You don't know anything. You không hiểu gì hết. Does the Buddha care whether it's your faith or his faith or her faith? Đức Phật cái gì nghĩ lại chứ coi. Phật A Di Đà nói là tôi có ba. You see, this is what happens. So, this is so annoying to Amitabha Buddha. He told me. Đức Phật A Di Đà cứ than cái chuyện này thôi. Okay? It says, I teach them. Tao dạy tụi nó. I teach them in order to come here. Tụi nó muốn tới đây, tao dạy tụi nó và có ba cái loại, ba cái điều kiện. I tell them, in order to come here to my Buddha land, you need to have three things. Tụi bây phải có ba cái điều kiện. Faith, tín, nguyện, vows, and practice. Và hạnh. That's what I said. But I never told them. Để tôi không phải nói, bây giờ nói nó. Do I care whether it's his faith or her faith or that one has no faith. Does he care? Does the Buddha care whose faith it is? Does he care whose vow it is? Well, he does. You better be your vow, so otherwise he ain't gonna accept you. Does he care whose practice it is? Ngài có cần có phân biệt đó là cái lòng tin của ai không? Ngài có phân biệt là cái ngoài cái nguyện là phải của quý vị. Except for faith, it has to be yours. Is it clear? You have to want to go there, otherwise forget it. Quý vị không muốn đi, không ai nhận quý vị đâu. You don't want to go there, no one will accept you. Is that clear? Nhưng đều cái tín đó, đâu cần biết quý vị tin không tin. It doesn't matter who you believe or not. What if the practice? Does he care whose practice it is? Có cần coi là cái hành của ai không? Cái Phật đâu cần biết. The Buddha doesn't care. So that's why, even though those people who don't have faith, vì vậy những cái người không có lòng tin, the people who don't have blessing, những người không có phước, because their practice is inadequate, tại vì họ không có cái hành đó. Practice is what generates the blessings. Cái hành đó, nó tạo cái phước. Is that clear? The blessings of rebirth are generated by practice. Phước vãng sanh nó được tạo ra bằng cái hạnh của quý vị, không phải bằng cái miệng quý vị. It's not by your mouth, it's not by your promises, by your lies. Không phải nói tôi muốn đi vãng sanh, tôi tin niệm Phật, tôi tin Tịnh độ, tôi tin A Di Đà. You can talk all you want. If you don't do anything, you have no blessings. Nói đi mà không làm thì không có phước. Nói cho đã đi. Chả có phước gì. Thành ra họ đi bây giờ, họ đi ra cái phước phải từ bên tới. Lòng tin phải từ bên tới, chứ đâu chỗ nào khác hơn đâu. So what happens is, in order for them to attain rebirth, they have to get the faith and the blessings from you. You give it to them. Là cái phát lòng tin. This is why it's important. Bởi vì nó quan trọng cho quý vị là cái người phải phát lòng tin. You are the one who have to develop your faith.
You are the one who generate your own rebirth blessing. Quý vị phải tự tạo cái phước vãng sanh, rồi lúc mà cho họ thì họ mới đi được. Then you give it to them. How else is going to happen? Làm sao mà họ đi bây giờ? And this is why it is called others power. Bởi vậy cái pháp môn này gọi là tha lực. Is it clear now? Quý vị nghe hiểu không? Chan is self power. Thiền là tự lực. Mình tự giải thoát lấy. You liberate yourself through your own work, through your own power. That's self power, self help. Tự lực, tự cứu. Pure Land ngược lại cái trình độ là cái tha lực. Pure Land is others power. Others power meaning tha lực nghĩa là sao? Yes. So it depends on only, can it be depend on one person belief? You said Chan is you. Yeah. But so for Pure Land, if I believe that I want to bring that person to Pure Land, the person, it takes only me to have that belief or that vow. Doesn't matter whether it's you or your sisters or your daughter or your father, doesn't matter. Whatever you give to them, if it's enough, they'll be able to attain rebirth. If it's not enough, tough luck. Doesn't matter how many. It has to be enough. Câu hỏi có cần bao nhiêu người, lòng tin bao nhiêu người, tôi nói bao nhiêu người không quan trọng nhất là càng nhiều càng tốt. Okay, so the Pure Land is others power for that reason. Bởi cái pháp môn tịnh độ nó đặc biệt cái đó là cái tha lực, là meaning that through most people understand it as through the Buddha's power. That is correct. Nói là tha lực có nghĩa là cái sức mạnh của Đức Phật. Because it takes Amitabha Buddha to bring you back. Phải cần ngài A Di Đà Phật mới đem quý vị trở về lại đó. That's his requirement. He'll come and bring you back. He has the ability to come and bring you back. Đức Phật A Di Đà đó có cái khả năng, có cái nguyện sẽ tới tiếp dẫn quý vị về. Theo nguyện của ngài. Okay? Đó gọi là Phật lực. That is correct. But what most people don't understand is that all these powers is also others power. Thì những người khác tu pháp môn tịnh độ cũng hiểu rằng là cái tha lực không phải riêng của Phật mà còn của mọi người khác nữa. Okay? And the superstition nowadays là cái việc mà mê tín dị đoan bây giờ, they feel that just anyone's power. Nó là tha lực có nghĩa là bất cứ cái lực người nào. No. Others power meaning it has to be enough. Cái tha lực có nghĩa là phải đủ lực mới đi được, chứ không phải bất cứ người nào cũng làm được đâu. If you think anyone can do it, you're a total idiot. Does it make sense to you? You're too greedy, cứ bị tham lam một cách ngu si đần độn. Others power meaning the people who have the power to help you get there, not just anyone. Cái tha lực này, cái tha lực của cái người mà có đủ sức giúp quý vị, chứ không phải bất cứ người nào đâu. Have a very important to make that distinction, phải hiểu rõ ràng như vậy. So what happened to him? Cái người kia chị sao cho ông già kia? Huh? Ông tin Phật A Di Đà. Does he believe Amitabha Buddha? Yes. Like everyone else in Asia. I believe Buddha. I believe Buddha. Ai cũng tin Phật cái đó. It's easy for us to say so. Tin vãng sanh. Yeah, I believe. Did he make a vow? Phát nguyện chưa? Yes, he made a vow. Did he practice? Có tu hay không tu? No. Can he make it? Forget it. So how did he make it? Sao mà tới đi bây giờ? The right master.
You have to have faith. His faith is not adequate. That's why he's not going to make it. Tin như là tin chưa đủ, vì không thể nào đi. His faith is inadequate. So you need to have someone who has adequate faith. Cái người nào mà đủ lòng tin mới đi được. Has to come from people who have adequate faith. Cái lòng tin phải đủ, đó là do những người có đủ lòng tin cho. So what happens? You will transfer, you give away to people who have adequate faith, the proper adequate faith. Give it to this person who lacks it. Là cái người. And that's cultivation. Đó là tu hành đó, thưa quý vị. Tu hành tịnh độ như vậy đó. Nhớ hồi nãy tôi nói không? Tu là quý vị làm cái gì đó để phát triển cái lòng tin. A while ago I said, remember, cultivation is to, I don't know what you do, but ultimately it increases your faith. And you can give that faith to someone else to use. Khi vì có cái lòng tin đó rồi thì hồi hướng cho người ta. Okay? So this guy now has the faith because of these people, they have faith. Những người này họ có đủ lòng tin mà cho người ta. Okay? They did something to give it to them. Nhớ không? Có làm cái gì để mới cho người ta được. Có cái hành ở trong. Thấy không? They did something. They executed a dharma to transfer the blessings to this person. Họ có một cái hành gì đó để mà hồi hướng công đức này cho cái người kia. Chứ nói cái miệng không là chết. You only, I give it to you. Yeah, right. Cái gì một cái chuyện đại sự như cái chuyện một cái chuyện hời hợt này được hả? Khó lắm. It's a very, very big deal. It's not like taking, it's just shooting off your mouth, and you expect good things to happen. Does it make sense? So these people, they have faith because it's not through him, not through his wife. Cho nên vợ ông chưa đủ. Thì cái gì? I explain to you. Cái gì là cái người có lòng tin, cái người có cái hành để bồi cái người ta thiếu. So they have the faith, they have the practice to move, to complement what's lacking. Vì vậy mới đi được. That's how he makes it. Đó thể quan sát mấy 10 năm qua. That's why I observed the last 11 years. It's not by chance. Chuyện ngẫu nhiên đâu. It takes faith, vow, and blessing, and practice. Cần tín nguyện hành mới đi được. Đủ mới đi được. It has to be adequate of these three elements before you can go. If it's not enough, you will have to wait till next chance. Không đủ, thì đợi kiếp sau. Okay? Yes, question. So in this case, do they, when they transfer the blessing to the uncle, their blessing multiply or do they lose the blessing? You transfer blessing to that guy. Yeah. Do they multiply or decrease? Should I tell the truth or should I? Cái câu hỏi là nếu như mà hồi hướng như vậy là họ mất phước hay là thêm phước? One hard question for night only. Đố nào anh câu khó quá hả? What do you think? Thì nghĩ sao? Vì trả lời, ai vậy là Phật trả lời cho nó dễ. Bởi vì cái có chiếc thì bắt ngã được người nhận đi Tây Phương. Vì nó không đủ phước đi sao? Mình biết là nó xuống nào thì đem phải quyết định. Cho nên khó chỉ thôi nè. Để mà tổn phước của mình. Không có tổn phước cho thầy. Mình cho cái phước người ta mới đi được chứ đâu phải chuyện khơi khơi đâu. Mình lỗ chứ. Lỗ chứ đúng không? Lỗ đầu chứ vợ. It takes a lot.
She says, I'm creating blessing, she says, this poor woman. Mà khờ dễ sợ luôn. Dỗ ngọt gì cũng nghe hết. You always have to sweet talk to her and say, yeah, I believe. Yeah. No, I remember few nights ago you talk about going to Pure Land, you have to help others so you can go when it's your turn. So I would say yes. You believe everything you told? This women are so gullible. Talk to her. Please. If not, there's no purpose. Sindran, talk to her. Do your job. The answer is your blessings will increase. Cái trả lời là mình giúp người ta, mình sẽ tăng phước. The rule of thumb is when you help others, you never lose. Cái lý do của vũ trụ này, thưa quý vị, là cái luật nhân quả, that's the law of cause and effect. You help someone, you never lose. Quý vị help, giúp người khác, quý vị không bao giờ thiệt thòi. Không bao giờ. Never. Okay? Không bao giờ hết. Mình giúp người ta, bao giờ mình cũng lợi. You always gain when you help others. You never lose. Không bao giờ lỗ. Okay? It may be temporary loss. Chỉ khi nó hụt một tí bây giờ tạm thời thôi. Nhưng đều nó trở về nó trộ dồn mà mình khiếp. Maybe you experience a temporary loss right now, but what comes back to you is so much more than your current loss. Okay? Cái đó cái tu của mình, that's part of cultivation. Is that you experience a temporary loss maybe, but what comes back to you is incredible. Okay? Does it help? Yeah, you never lose. Never ever. That's what the Buddha, that's what's fascinating, what the Buddha is teaching. He says, you know, you plan a good cause, you always will get results. Never bad results. And cái Đức Phật dạy cái nhân quả như vậy, Ngài quan sát, Ngài thấy việc trồng cái nhân tốt, làm chuyện tốt, thì khi chuyện tốt nó xảy ra cái việc không thể nào chuyện xấu. It's not possible for bad things to happen unless you do bad things in the past. Trừ khi chuyện xấu mình đã làm rồi. Okay? Does it help? So, Thành nói tóm lại, for you to practice chan, thầy rất là hy vọng quý vị tu thiền, because to me it's the fastest way to become a Buddha. Đối với thầy, cái phương pháp mà lẹ nhất trong thành Phật. But as a chan teacher, đối với cái cương vị người thầy dạy thiền, okay? The reason I teach chan is in order to help you become enlightened. Thầy dạy thiền để giúp quý vị đắc giác ngộ. But the real overall goal is to help you attain liberation. Thì không ngoài cái mục tiêu chính là giúp quý vị đắc giải thoát. I must tell you, for most of you, thầy phải thành thật nói quý vị, đại đa số quý vị, you're better off trying to go to the Pure Land, because you will not become enlightened in this lifetime. Thì sự thật á, cuộc đời quý vị nên tìm cách đi tới phương cực lạc nó dễ hơn, và đắc giác ngộ kiếp này. So I strongly urge you to invest the time and resources should I try to go to the Pure Land. Để khuyên quý vị nên đầu tư cái thời giờ, cái công đức của mình để mà đắc tăng sanh trên vô cực lạc. Rồi các cái giải thoát nó dễ nhất mà quý vị sẽ có kiếp. It's the most reasonable, the most achievable thing that you can do for yourself to attain liberation this lifetime. Đó là cách giải thoát mà nó có lý nhất, mà nó dễ đạt nhất kiếp này cho quý vị.
You know, my master taught many disciples. Để quý vị biết không? Ngài Tiến Hóa có rất nhiều đệ tử. You know how many enlightened disciples he has? Quý vị biết Ngài có bao nhiêu cái cõi nhân gian, cõi này có bao nhiêu người giác ngộ được không? You know how many enlightened disciples he has? Not many. Không bao nhiêu. Không bao nhiêu. That's my teacher. Ông thầy của thầy đó. How many you think enlightened disciples I'm going to have this lifetime? Not. Thầy cũng vậy. Thầy biết như này, ân sư mình như vậy nữa. Thì thầy biết trước luôn. I can tell you right now. My Chinese is from him. My Chinese is not as good as his. Cái thiền thầy thua thiền Ngài Tiến Hóa. Thật nói vì thầy thua. I know it for a fact. My Chinese is not as good as his. So how many enlightened disciples you think I'm going to have? Nên thầy quý vị nghĩ là thầy có bao nhiêu người đệ tử mình được đắc giác ngộ kiếp này? Not many. Không bao nhiêu. Not many new ones. Không bao nhiêu người mới. Mấy người cũ nó tới thì có. All disciples, yes. Not new ones. Go to the Pure Land. Tìm cách đi theo phương cực lạc đi. Đừng có dại. Okay? The best bet is rebirth to the Western Bliss Pure Land. Cách mà tốt nhất là quý vị đi theo phương cực lạc. That's the best Chan advice I have for you. Đó là cái lời khuyên tốt nhất của thiền tông quý vị thầy cho quý vị. If you do the Pure Land, okay, I would go for the Pure Land first. Đối với cá nhân thầy, thầy khuyên quý vị nên tìm vãng sanh trước. And then while you're still here, might as well shoot for enlightenment this lifetime, in that order. Thứ nhất là tìm cách đi theo phương cực lạc. That's your insurance. Đó là cái bảo hiểm của quý vị. You need insurance. You have car insurance, don't you? Quý vị có mua xe bảo hiểm xe hơi có không? Anyone? Yeah? We all have car insurance? Yes? It's required. Bắt buộc. Same thing. You better get some insurance for the Western Bliss Pure Land. Quý vị nên tìm bảo hiểm theo phương cực lạc đi. I assure you, it's that important. Nó tương tự như vậy. And then, once you have insurance, rồi khi quý vị có bảo hiểm rồi, then shoot for enlightenment this lifetime. Lúc đó quý vị nên cố gắng đắc giác ngộ kiếp này đi. You may get lucky như khi quý vị hên. You never know. Đâu biết được. Right? Good night. Thank you. Monetizing, my boy. Monetizing. And talk to her. No more asking for you, girl. Ui. No. Yeah. Cho gì nói nữa. Cố xong biết chỉ đó biết chỉ.